Ok chưa? Yeah. Thank you. Start. Ok. Xin chào. No. Okay. 3, 2, 1, go. Xin chào các anh chị và các nhà đầu tư ạ. Em là Quỳnh Anh, founder của Columbus Immigration Consultants. Thì ngày hôm nay bọn em sẽ có buổi livestream liên quan đến kết quả bầu cử của Tổng thống Mỹ sắp tới đây sẽ tác động như thế nào đến tình hình kinh doanh và đầu tư giữa hai quốc gia Việt Nam và Mỹ. Thì ngày hôm nay chúng em có ông Patrick và ông Ahmed là đối tác ở đơn vị EB5AM sẽ cùng có mặt với em ngày hôm nay để có thể cung cấp và chia sẻ đến anh chị một số thông tin. Và đối với các anh chị đang xem livestream có thể đặt câu hỏi ở mục chat hoặc là mục comment ở trên fanpage hay là YouTube của Columbus. So thank you for your time today with us, and I will let you introduce about yourself a bit before we start. Okay, Mr. Ahmed? Yeah. Xin chào. My name is Ahmed Khan. I'm the vice president for EB5AN. We are one of the US's largest regional centers for the EB5 program. Since the new rules in 2022, we've had over 700 investors from all over the world. And myself, I have a background as an attorney in the United States. I've been doing EB5 work for almost 12 years now. And yeah, here, thank you so much for having us here at Columbus. Very excited to share some insights and where we're seeing the market going. Ok, đây là ông Ahmed, thì ông vừa giới thiệu là ông là Vice President của EB5AN, là một trong những cái trung tâm vùng lớn nhất của Hoa Kỳ trong chương trình đầu tư EB5. Và từ cái thời điểm mà luật EB5 thay đổi từ năm 2022 đến nay á, thì EB5AN đã thu hút hơn 700 nhà đầu tư trên 60 quốc gia trên toàn thế giới. Và đối với bản thân ông Ahmed là một luật sư di trú đã hành nghề hơn 12 năm, và chủ yếu là ông sẽ phục vụ và tư vấn cho các khách hàng đến từ khu vực châu Á. Yeah. Okay. Thank you. Yes, hello. My name is Patrick Pavlik. I'm the director of Asia Markets at EB5AN. I've worked in EB5 space for the last 7 years. Throughout my experience, I helped a couple hundred families, specifically from Vietnam. I was based here for about 3 years. Now, I take my time between the US and Vietnam, but I'm so excited to be back in Vietnam and working, with Columbus and Annie. They're such a great team. Ok, còn ông Patrick là đã có hơn 7 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực EB5, và đặc biệt là anh đã giúp hơn 200 nhà đầu tư Việt Nam tham gia thành công trong cái chương trình này. Và bây giờ anh là giám đốc thị trường châu Á Thái Bình Dương của EB5AN, và anh dành rất là nhiều thời gian giữa Việt Nam và Mỹ, nhưng trước đây đã có một thời gian anh ở Việt Nam và trực tiếp hỗ trợ khách hàng Việt Nam trên 3 năm, nên là những cái kiến thức và những cái hiểu biết của anh về nhà đầu tư EB5 từ Việt Nam rất là rõ ràng. Và hôm nay thì hy vọng rằng là ba người chúng em ở đây có thể hỗ trợ và cung cấp những cái thông tin, những cái nhận định thực sự có giá trị dành cho các nhà đầu tư. Okay, so I know that you just came back from 2 seminar, EB5 seminar in Taiwan and Seoul last week, right? So Ahmed, can you share with us some of like big insight of immigration? Yeah, absolutely. So we just completed, I was speaking at the IIUSA Passport Series, first in Seoul, South Korea, and then in Taipei in Taiwan, before coming here to Vietnam. So historically, Taiwan and South Korea are two of the biggest EB5 markets. The biggest are always going to be China and India. But after that, it used to be Vietnam, but now Taiwan has become number 3. South Korea is in the top 5. And the big trend that we're noticing from everywhere is there was a lot of filings before 2022. And then since COVID, since the new rules, filings have been a lot less, somewhere almost even like 1/4 of what they used to be.
But we have seen this year the filing numbers are going up. Ừ. So more and more people are starting to apply. And I think there's two reasons for that. The first reason is the new rules allow for a lot more transparency. So at first, people were very shy or timid or didn't want to invest. And then they saw that the rules made it better for them. And so they're starting to trust the process. And then the second thing is people who applied right after the rules changed are getting their approvals. So now we're seeing more people get their approvals, get their green cards, make the move to the US, and obviously their friends are hearing about it and now getting excited again about the EB5 program. Ok. Em vừa nhờ vì em biết là Ahmed và Patrick vừa về Việt Nam sau cái chuyến mà hội thảo EB5 về ngành EB5 ở Seoul và Đài Loan. Thì Seoul và Đài Loan hiện tại đang là hai cái thị trường mới nổi và phát triển nhanh nhất trong lĩnh vực EB5 sau Trung Quốc và Ấn Độ. Trước đây là Việt Nam mình đứng thứ ba, nhưng mà bây giờ Đài Loan đang leo lên top 3 rồi. Và qua hai cái hội thảo lớn đó, Ahmed cũng là speaker ở hai hội thảo, thì có rút ra được một cái điều rằng là trước năm 2022, trước khi luật EB5 thay đổi, thì số lượng nhà đầu tư khi mà nó tăng tiền lên, hoặc là có những cái sau một thời gian dài chương trình chạy và có một số dự án không có khả năng hoàn tiền hoặc như thế nào đấy, thì thị trường bắt đầu chậm lại. Tuy nhiên sau khi luật thay đổi với những cái chính sách để cho cái chương trình EB5 trở nên rõ ràng hơn, minh bạch hơn á, thì các nhà đầu tư bắt đầu họ tin tưởng lại vào chương trình này. Cộng thêm với một điều nữa là sau năm 2022, các cái chính sách thay đổi khiến cho các hồ sơ vào cái chương trình này xét duyệt một cách nhanh hơn, nên là từ 2022 đến giờ thì có khá lượng lớn nhà đầu tư đã nhận được thẻ xanh và đang sống ở Hoa Kỳ, làm cho cái niềm tin về cái chương trình EB5 này tăng lên rất là nhiều. Vì vậy nên đặc biệt là năm 2023 và 2024 nhận thấy được rằng là rất nhiều các hồ sơ nhà đầu tư EB5 tăng trở lại. Yeah. Okay. So anything else from that? Yeah, I think, I'll let Patrick add briefly, but I think, we're starting to see the signs of the Vietnamese market kind of joining the same thing that's happening in South Korea and Taiwan. Last year, there were not many applications from Vietnam in EB5, but we're starting to see more kind of people interested. We're getting more inquiries. People are more interested in the program. And I think that's just an indication, obviously, that the economy is picking back up here in Vietnam. People are able to get liquid capital to move to the overseas markets. And we'll talk about some of the reasons why I think that now is the best time ever for someone to invest in EB5 from Vietnam. Ok. Và ông Ahmed cũng có chia sẻ một chút nữa, đó là Việt Nam mình cũng đang không nằm ngoài cái cuộc chơi này. Và gần đây thì nhận thấy được là những cái nhà đầu tư EB5 từ Việt Nam quan tâm đến chương trình, nhận thấy những cái lợi ích của chương trình trong thời gian gần đây, rất nhiều thay đổi từ chính phủ Hoa Kỳ thì đã đem lại cái sự tự tin hơn rất là nhiều cho nhà đầu tư EB5. Và như Ahmed có chia sẻ thì Việt Nam hiện tại cũng nhận được rất nhiều những cái sự quan tâm của nhà đầu tư. Và có một điều rất là đáng mừng, đó là các nhà đầu tư trên thị trường đã có cực kỳ nhiều các thông tin liên quan đến EB5, để khi các nhà đầu tư tìm hiểu về chương trình này, họ thực sự có thể tự tin để mà đưa ra quyết định một cách nhanh chóng. Giống như Ahmed có nói là chút nữa đây thì trong cái buổi livestream bọn em cũng sẽ chia sẻ một số cái thông tin lý do tại sao mà hiện tại là cái thời điểm mà rất là gọi là tốt cho nhà đầu tư EB5 nếu mình thực sự có quyết định tham gia chương trình này. Okay, Patrick, do you have any point to add? Yes, and once again, I think, Vietnam has seen a major shift in the last few years. Before COVID, retrogression hit Vietnam quite hard. I used to have to consult families that it might take up to 8 years for them to receive, approval with their I-526E petition. However, with COVID, things started to slow down in Vietnam. USCIS was able to catch up on their backlog. And then obviously with the introduction of the RIA, it did increase, the investment minimum, which, makes it a little bit more difficult for, high net worth individuals in Vietnam. But the one good thing is we're seeing fast and efficient processing times. So, about less than a year for rural projects. And this is great news. 4 years ago, I would have to tell families it could be 8 years. And now we're looking at less than 12 months,
which is, a great thing. And then as we're seeing, as Ahmad, mentioned, as we're seeing, people get these approvals, it's giving people of Vietnam the confidence to continue to move forward with, their EB-5 petitions and moving forward. So. Yeah. Như Patrick có add thêm một cái điểm nữa, đó là trước cái thời kỳ Covid á, và những cái thay đổi về tăng cái khoản tiền đầu tư cũng là những cái thời điểm mà nhà đầu tư cảm thấy khó khăn hơn trong cái câu chuyện là liquid dòng tiền này, cũng như là tham gia chương trình. Và có một cái điểm đặc biệt đó là trước Covid thì Việt Nam mình bị quá cái quota của cái loại visa này, nên là có một số nhà đầu tư phải đợi một thời gian rất là dài, và như Patrick có chia sẻ đó là có thể trên 8 năm. Và đến bây giờ thì khi mà sau khi luật thay đổi này, số lượng nhà đầu tư giảm, cũng như là những cái thay đổi luật và các cái dự án nằm trong những cái vùng mà gọi là nông thôn hoặc này nọ đã đưa lại những cái thực sự là những cái sự tiến triển rất là khác biệt cho các nhà đầu tư. Và hiện tại là bọn em chứng minh gọi là thấy những nhà đầu tư và những cái hồ sơ được approve đơn chỉ dưới 12 tháng, thậm chí gần đây bọn em có những nhà đầu tư chỉ approve trong vòng 8 tháng. Thì đấy là những cái làm cho nhà đầu tư mới cảm thấy thực sự họ tự tin hơn rất là nhiều khi tham gia vào chương trình này sau khi luật thay đổi, cũng như là sau những cái cải cách rất là đáng ghi nhận từ chính phủ Hoa Kỳ để làm cho chương trình EB-5 trở nên là một trong những chương trình đầu tư định cư có sức hút đối với nhà đầu tư nước ngoài. Okay, so because our main topic today is about the US election, right? And after that, it's just like how say we gonna see what it could be the potential or challenging if Trump or Harris be elected. Yeah. And as you didn't mention, but I know that you are like study economics in Asia, which is like you have perfect background and knowledge and things like that to talk about the topic today. So we will start with some of your sharing. Certainly. Okay. So again, I've spent a lot of time in Asia. I have a master's in international business, economics, and trade. And specifically focused on US and Asia. And then the upcoming election is very interesting because we're at a point where we have a candidate that served a previous term and then a new candidate that is under the current presidency. And then also the outcome of the election is fairly uncertain. There is some understanding on who might be ahead, but again, it is very close. But again, we have a good idea of what to kind of predict with either option, whether it's Trump, going in for his second term, or, President candidate or Vice President Harris, starting her term from the Democratic Republic or Democrats. And then the main thing is, Trump has an anti-globalist policy, which has previously limited, the ability for economy and trade for Vietnamese to do business in the United States. And then meanwhile, Biden-Harris, they've really expanded. They've looked more on a globalist approach, which has certainly grown the economy and relations between US and Vietnam. And then specifically, there are targeted industries that the Biden-Harris, have worked on. This is clean energy, technology, with specifically in semiconductors, so advanced chip making, which has really boomed innovation here in Vietnam. So under a Trump administration, you might see maybe a pullback from US-Vietnamese relations in terms of business. Under a Harris administration, could maybe look forward to maybe more advanced, but only in specific industries. Okay. Em xin phép là bởi vì topic ngày hôm nay Columbus mong muốn là bởi vì bọn em biết rằng là khi nhà đầu tư EB-5 tham gia chương trình đầu tư định cư Hoa Kỳ họ không chỉ có một cái mục tiêu là có được thẻ định cư cho gia đình để sinh sống ở bên đó hay là cho con hưởng nền giáo dục, mà ngày càng nhiều những nhà đầu tư quan tâm về cái lợi ích kinh tế giữa cho doanh nghiệp và việc kinh doanh của nhà đầu tư, cũng như là để lại một cái di sản về doanh nghiệp cho các thế hệ sau. Thì cái việc mà ông Patrick là người có gọi là học
master về kinh tế đối ngoại, và đặc biệt là focus vào cái mục là nền kinh tế giữa Mỹ và các quốc gia châu Á. Bởi vì theo như em biết thì ông Patrick là tốt nghiệp cái master của US của Đài Loan về cái lĩnh vực này, và ông có rất là nhiều năm kinh nghiệm và nghiên cứu ở thị trường châu Á nói riêng. Và như cái buổi hôm nay thì bọn em cũng muốn là có một số những cái nhận định rằng là với cái người tổng thống tiếp theo của Hoa Kỳ thì sẽ có tác động như thế nào đến cái cơ hội kinh doanh và đầu tư giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Thì như ông Patrick có đưa ra hai cái, tức là khá là khó để biết rằng là hiện tại ai sẽ trở thành cái người tổng thống tiếp theo, nhiệm kỳ thứ hai của Trump hay là nhiệm kỳ đầu tiên của Harris, đúng không ạ? Tuy nhiên thì mình sẽ phân tích nhận định trên cả hai cái kết quả này. Và đối với gọi là chính quyền của Tổng thống Trump thì như mọi người cũng đều biết rằng là ông Trump là một người khá gọi là không ưu ái lắm với cái việc là tự do kinh doanh, tự do về global market. Nên là khi mà trong cái nhiệm kỳ trước của ông Trump thì ông cũng có những cái chính sách để thắt chặt cái nền kinh tế để nhằm mục đích là mang lại lợi ích kinh tế nhiều nhất cho Hoa Kỳ, và không có mở rộng những cái điều kiện về tạo các cái hàng rào thuế quan hay là các cái chính sách ưu đãi cho những cái nền kinh tế nước ngoài. Còn với chính quyền Biden trước đây với Harris là phó tổng thống ấy thì sẽ có những cái chính sách mà gọi là cởi mở hơn so với cái việc là nền kinh tế ngoại thương. Và nhưng mà chính phủ của Harris và Biden cũng có một số cái ngành trọng yếu mà họ hướng tới khi mà gọi là hợp tác kinh tế ngoại thương đối với các cái quốc gia châu Á, và cụ thể ở Việt Nam giống như các ngành chủ lực đó là về năng lượng sạch này, về một số ngành về gọi là technology là công nghệ. Và cái công nghệ mà em thấy và Patrick vừa nói á, đó là công nghệ về bán dẫn là một trong những cái ngành mà chính phủ Hoa Kỳ tập trung để phát triển ở thị trường châu Á nói riêng và thị trường Việt Nam nói chung. Em xin lỗi, thị trường châu Á nói chung và thị trường Việt Nam nói riêng. Vì thế nên là cái việc ông Trump đắc cử tổng thống hay là bà Harris đắc cử tổng thống thì cũng sẽ có những cái bước gọi là có thể cái nền kinh tế giữa Mỹ và Việt Nam có thể có những bước lùi nếu ông Trump được tái đắc cử. Còn với chính quyền của Harris thì cũng sẽ có những bước phát triển, nhưng nó sẽ chưa thể gọi là cái sự đáng kể hoặc là nhanh chóng, bởi vì họ chỉ focus vào một số cái nền kinh tế, một số cái một số ngành nghề nhất định mà Hoa Kỳ đang tìm kiếm ở nguồn cung cấp từ nước ngoài. Okay, so can you continue? Yeah, no, but again, so there's pros and cons to both. So under a Trump administration, there also could be a retroactive effect where Vietnam's neighbor, China, there could be an increased rivalry between US and China, creating a trade war, which will have a ripple effect on Vietnam, which will give Vietnam a little bit more opportunity. So meanwhile, even though that Trump administration will kind of maybe limit and focus a little bit more domestically on the United States, tension between US and China could also give Vietnam a little bit more opportunity. Meanwhile, we've already seen proactive and productive kind of policies between a Biden-Harris administration, and under Harris, we could continue to see that to unfold. However, there are, some challenges that some, Vietnamese business individuals and entrepreneurs may face. This most importantly could be, such as increase in intellectual property, which could make it a little bit harder for Vietnamese to do business with US companies. So even though that business is expected to grow, it is anticipated to become harder under both, potential administrations. And then as well, obviously, immigration has a big policy when they conduct business, and potential options for H-1B availability could fall, potentially under a Trump administration. So we're looking at a lot of different pros and cons, but overall, like growth, but with more implications and potential challenges along with that. Okay, so since you are mentioned about the trade war and stuff like that, and nowadays actually that the economic seem like
sneezing for everyone, right? Yeah. So everyone need to like, I will need to work on my own country and stuff like that. But seeing the trade war between US and China, we see a lot of like, China like get into the US through Vietnam. Yes. Yeah. Yes. So that is like, it's have bigger issue right here for the Vietnam and the US, even whatever the anyone could be selected on that. So could you please sharing about that challenging? But before that, can I make a translation first? Certainly. Ok, bên cạnh đấy thì ông Patrick cũng có chia sẻ thêm một cái trước góc nhìn về cái câu chuyện là khi mà các cái chính quyền của Trump trước đây thì như anh chị biết là có một cái gọi là mình gọi là chiến tranh thương mại hay một cái conflict về thương mại giữa Trung Quốc rất lớn giữa Trung Quốc và Mỹ, thì cái việc đó đưa đến cho Việt Nam một số cái cơ hội và một số cái điểm thuận lợi. Tuy nhiên thì ở đây như anh chị cũng biết rằng là rất nhiều cái mặt hàng của Trung Quốc đã chọn Việt Nam trở thành một cái bước đệm để có thể đi vào thị trường Hoa Kỳ, để tránh những cái rào cản về thương mại và thuế quan khi mà Mỹ áp dụng lên hàng hóa Trung Quốc. Vì vậy nên đấy cũng đặt ra một cái thách thức nữa, đó là Mỹ có thể tăng cao tất cả những cái gọi là rào cản về sở hữu trí tuệ này, hay là rào cản về các cái loại thuế quan để nhằm cái việc là gọi là trong sạch hóa cái câu chuyện là có thể có cái bước chuyển của nền gọi là hàng hóa, nguồn gốc hàng hóa như vậy. Thì em cũng có hỏi thêm về Patrick trong cái thách thức đó thì ông có nhận định như thế nào, thì sau đây thì nhờ mời anh chị nghe cái nhận định của Patrick. Yeah, so again, geopolitical tensions between US and China will obviously have a ripple effect on Vietnam. Increased tariffs on Chinese goods coming to the United States will force Chinese companies to move into Vietnam to bypass these tariffs. And this could be a double-edged sword. So if these Chinese companies come to Vietnam, this could create economic advantages for Vietnam. However, it also will have the money going from Vietnam back to China. Yeah. And not all staying in Vietnam. Yeah. And then as well, we can potentially look at a scenario where, because US as the importer, the buyer of the goods, potentially a Trump administration can put then tariffs on Vietnamese goods because they foresee it's already been happening in the previous Trump administration, and increased tariffs on Vietnamese goods could drastically have negative effects potentially with trade between US and Vietnam moving forward. So again, there is a double-edged sword there. Obviously there's benefits that could maybe come from, China and US, and that can increase trade directly between Vietnam. But again, it will also increase Chinese companies coming here and establishing it. And then again, to prevent that from happening, the US just putting tariffs on Vietnam as well as China. Ok. Thì ông Patrick có chia sẻ một số góc nhìn như thế này ạ, tức là khi mà có những cái chiến tranh thương mại giữa Việt Nam và Trung Quốc, giữa Mỹ và Trung Quốc, khi mà chính quyền Trump được thắng cử năm nay chẳng hạn, thì sẽ có những cái potential, những cái tiềm năng, đó là những công ty Trung Quốc có thể lựa chọn Việt Nam là một những cái địa điểm để mà thành lập công ty mới, để thành lập xưởng sản xuất mới, để đưa cái nguồn gốc hàng hóa trở thành là hàng Việt Nam. Nhưng tuy nhiên thì đó vẫn là cái business của người Trung Quốc, và phần lớn cái lợi nhuận và những cái income từ cái business này nó sẽ trở về Trung Quốc, đúng không ạ? Nhưng mà bên cạnh đấy thì sẽ có một cái điều xảy ra nữa, đó là Mỹ vẫn là một người mua hàng. Thì khi ở cái vị thế mà của một người mua hàng á, thì họ sẽ có thể, nếu nhìn thấy được cái hàng, nguồn gốc hàng hóa và tất cả mọi thứ, và khi họ chính quyền Trump mà muốn gọi là giống như là bảo tồn cái gọi nền kinh tế của Hoa Kỳ, cũng như là tạo được những lợi ích lớn nhất cho nền kinh tế Hoa Kỳ, tức là chính quyền Trump sẽ có những quyết định mà mình không thể lường trước được, đúng không ạ? Nhưng họ hoàn toàn có thể có một cái khả năng, đó là
áp hàng rào thuế quan lên hàng hóa của Việt Nam. Thì nếu mà cái scenario đấy xảy ra á, thì không những chỉ ảnh hưởng đến những cái câu chuyện là những cái hàng hóa do nhà đầu tư Trung Quốc thành lập và sản xuất tại Việt Nam, mà còn ảnh hưởng lên tất cả những cái hàng hóa khác của những doanh nhân người Việt. Yeah. Okay. So I mean that is personal question, but you guys who you wanna like be support to. Oh, wow. Uh, Really putting us on the spot. You want to start? Sure, obviously. So, this is actually, I'm actually in a very interesting position. This is my first time being back in the United States since Obama's first term, Wow. 2008. So it's my first time with the election, and this year we've actually seen maybe a tone down. People kind of are on the fence. Like, obviously, Trump has a little bit more aggressive and radical kind of approach, but again, people saw benefits in the US economy, which, is more money is always good. And then with Biden, there's obviously challenges with inflation, but then they tackle this, and we've seen the US stock exchanges at the highest peaks they've ever been. So again, there's an up and down sense. I, believe in more of a kind of less aggressive approach, and maybe a breath of fresh air with Harris could be good. But again, the economic benefits that could come from Trump would also be nice as well. Okay. How about you? Yeah. I think I'm pretty firmly in the liberal camp for the most part. I do think that I think people give a lot of importance to presidential elections, Yeah. but the president doesn't necessarily make all the policies that affect everyone. Yeah. And I think this is a common misunderstanding, not just around the world, but Yeah. in America. People think that the president is the one with all the power. That being said, obviously, we've seen the last 4 years, Biden has not been perfect. In fact, he's been very far from perfect. Yeah. But we have seen a large increase in the economy. We did have that uptick in inflation, but that's leveled off for the most part. And it seems like a lot of these are just normal economic cycles to be expected based on everything else that's going on. COVID happens, the world kind of stops, then the world catches up and the economy gets robust. Inflation increases to counteract that, and then you see a little bit of a downturn. Now that rates are dropping again in the US, people are going to have more money, they can finance better, more cheaply. You're going to see the economy pick back up. And so all this to say, I will likely be supporting Kamala Harris this year. But I have half a mind to almost vote libertarian because really neither, I mean, I think I have a moral kind of misalignment with Mr. Trump, but it's not like I agree with 100% of Kamala's policies as well. So it's a tough choice this year for Americans. Yeah. Okay. Thì em vừa mới hỏi một cái câu hỏi khá là cá nhân, bởi vì nếu mà thực ra ở Việt Nam mọi người sẽ không có bàn luận về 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 những cái đảng hoặc là bầu bầu cử nhiều, nhưng mà đối với ở bên Hoa Kỳ thì đây khá là một cái, gọi là người ta nói là khá là một cái topic nhạy cảm. Khi mà mới gặp nhau lần đầu thì đừng có nói về cái câu chuyện này. Tuy nhiên thì em có mạn phép là em hỏi hai bạn là ở đây là ai là người mà các bạn support. Thì riêng cá nhân Patrick là đã mới trở về sống tại Mỹ một năm gần đây. Từ năm 2008 thì anh chị biết là Patrick base ở châu Á, nên là những cái kiến thức về cái câu chuyện là cái kinh tế hay là thương mại giữa châu Á với Mỹ là Patrick là ở ngay trong trung tâm của châu Á và đã có rất là nhiều nghiên cứu cũng như là nhiều hoạt động, nên là những cái sharing ngày hôm nay thì em hy vọng là anh chị sẽ tìm thấy những cái giá trị ở trong đấy. Và vì là mới quay lại ở Mỹ một năm mà thực sự sống ở Mỹ, nên là những cái Patrick vẫn đang trong cái thời gian gọi là process, cái việc là mình sẽ mong muốn support ai một cách rõ ràng. Tuy nhiên là với cái chính quyền nào thì sẽ có những cái
cái được và cái không được, thì bản thân Patrick cũng đang là một cái nằm trong một cái ranh giới gọi là, nếu mà theo những cái chính sách của Harris thì có thể nó sẽ có cái về mặt lâu dài, về mặt thương mại toàn cầu thì nó có thể mở hơn. Tuy nhiên là với những cái chính sách của Trump hiện tại dành trong cái chiến dịch tranh cử á, thì có thể có những cái hứa hẹn dành cho cái phần tài chính cũng như là phần về gọi là sức khỏe về tài chính tốt hơn cho những người đang ở trong Mỹ. Còn riêng với ông Ahmed thì anh có chia sẻ rằng là thực ra việc bầu cử Hoa Kỳ và vai trò của Tổng thống Hoa Kỳ, có thể là một người tổng thống không thể là người làm nên cái sự thay đổi toàn diện hay là sự phát triển toàn diện, hay là người có thể là mang đến những cái quyết định quá sai lầm, bởi vì ngoài tổng thống thì chính phủ Hoa Kỳ còn có thượng viện và hạ viện là những cái cơ quan và những con người ở đó sẽ cùng nhau đưa ra những cái chính sách dành cho nền kinh tế cũng như là những cái chính sách đối ngoại của đất nước. Tuy nhiên thì ông cũng đặt ra những bản thân ông thì ông không có gọi là thích những cái cá tính của ông Trump lắm, và mong muốn là với chính quyền của Biden và Harris thì thời gian vừa rồi thì vượt qua rất là nhiều cái khó khăn, có những cái tỷ lệ về inflation rất là cao, rồi tỷ lệ thất nghiệp rồi này nọ thứ. Tuy nhiên sau khi Covid đi qua, cái nền kinh tế trở lại thì lại có những cái tín hiệu rất là đáng mừng từ cái đấy. Nên là nhìn nhận một cái vấn đề thì thường sẽ phải có rất là nhiều góc cạnh, nhiều khía cạnh, và để xem được rằng là những cái quyết định thực tế đưa ra từ cái chính quyền của người tổng thống đó mang lại những cái lợi ích gì cho nền kinh tế Hoa Kỳ, cái người dân Hoa Kỳ, cũng như là cái lợi thế thương mại của Hoa Kỳ trên trên thị trường thế giới. Okay, thank you for your sharing, and I mean that Jose for all of that sharing and stuff. So you see like a lot. I mean that for the last 2 years, you see a lot of like Asia entrepreneur move to US, right? Right. A lot. Right. As I know that Yes. you send me the update every month. Yeah. Me that from that trend, and I saw that you talk a lot to them, and I just want you to share with us what they like point of view, or like what they're seeking out of just immigration for the education and stuff, other than that, and what do anyone like do business in the US, and what is changing after they got the PR and stuff. So can you share with us some story? Yeah. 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 So I can start. Yeah, we talked to, at this point, I've lost count of how many investors, and the primary motivation for a lot of investors tends to be their children. So the primary purpose is usually, I want to send my kids to college. But what a lot of people are learning is they're not just trying to send their kid to college and forget about them. Yeah. They want to be one family together. Yeah. And the kids that move to the US, they rarely want to leave. And so the whole family basically ends up moving to the US. And I think that one of the things that's lost in immigration is getting the green card, but there's a whole life that you want to build in the US. And that's what I think a lot of investors are starting to learn about and give priority to is, okay, I have a really successful business here in Vietnam. Let me establish an office or at least the same type of business in the US. And then I can actually grow because now I'm on an international scale. And I think EB5 is unique because it allows for the maximum flexibility for any person coming from Vietnam, from Taiwan, from China, from anywhere around the world. They now have the ability to live in the US anywhere that they want. They can have multiple companies instead of having just one company that they have to work for because of the H-1B restriction, or they can basically start 5 companies and see which one they want to do. Or often they have one company that's doing really well, then they identify a supplier that they need, and they're like, why don't I just become that supplier? So they establish a second company. So there's such a clear benefit to having the flexibility that a green card provides to be able to work in any form or any factor that you want in the US. Is that enough? Or before I kick it over, and then one more thing is, I think
the importance of global trade and what Patrick just talked about, the increased tariffs and just the amount of opportunity that presents to businesses in the US. Increased tariffs often get passed down to the independent consumers like myself. So, and Patrick, we have to pay higher prices for goods that generally benefit business owners. They're making more money on products that are costing the same. And so there's a lot of different factors that come into this, but ultimately placing yourself in a position to take advantage of everything is the best, especially if you're coming from Vietnam, where the economy is continuing to grow, trade with the US is continuing to grow, investment from the US into Vietnam is continuing to grow. Taking advantage of that, I think this is the best time as any for a Vietnamese entrepreneur. Ok, thì em sẽ bắt đầu với cái chia sẻ của ông Ahmed là khi mà ông có nói là ông lost count, là bây giờ không biết là bao nhiêu gia đình tới US và ông đã trò chuyện cùng. Thì thực ra là bọn em nhận được những cái báo cáo cập nhật hàng tháng về cái số lượng này từ EB5AN và các dự án của EB5AN, nên em có thể hiểu được là tại sao Ahmed lại lost count. Thì ban đầu những cái năm đầu tiên của cái câu chuyện là định cư thì các gia đình chỉ nghĩ đến câu chuyện là có thẻ xanh thôi. Và cái đầu tiên mà mọi người nghĩ đến trước đây đó là chỉ là gửi con đi học ở bên đấy để có những cái quyền lợi của cái việc là người có thẻ xanh, con đi học miễn phí, xong được lựa chọn ngành nghề vân vân. Nhưng rất là bản thân anh chị cũng sẽ thấy, nếu mà anh chị có những người bạn bè xung quanh mình làm những cái chương trình định cư, thì anh chị thấy rằng là thực sự càng ngày thì họ không phải chỉ gửi con đi học và thế là xong và quên đi chuyện đấy, mà họ sẽ muốn thực sự ở gần con, mong muốn là qua bên đó, bởi vì những đứa con khi mà đi học ở bên Mỹ hoặc là những các quốc gia khác thì đều mong muốn được ở lại và tiếp tục sinh sống và làm việc ở quốc gia đó. Tuy nhiên thì đó là lý do vì sao mà ba mẹ sẽ đi qua bên đấy để mà sử dụng cái chương trình là định cư để có thể cùng với con, đồng hành cùng với con nhiều hơn. Nhưng khi mà cái xu thế như vậy xảy ra thì có nghĩa là mọi người không còn chỉ đơn giản là mình có thẻ xanh nữa, mà là thực sự mọi người đang phải lên kế hoạch và planning cho toàn bộ cái cuộc sống của cả một gia đình ở đất nước mới. Vì thế nó sẽ bao gồm cả câu chuyện là công việc làm ăn, ngoài những câu chuyện là học hành của con, y tế, giáo dục này nọ, thì là những cái câu chuyện làm ăn. Và rất nhiều các cái nhà đầu tư khi qua bên đó họ nhìn thấy những cái cơ hội. Và bên cạnh những cái chia sẻ của ông Patrick lúc nãy về những cái khó khăn, những cái thử thách của khi mà những cái chính sách thuế quan này nọ giữa các quốc gia lớn áp lên các quốc gia khác như Mỹ, thì cái việc mà có một cái thường trú nhân ở một quốc gia mạnh để có thể tạo lập những cái business. Có những anh chị thì sang bên Mỹ có thể mở những cái kinh doanh hoàn toàn tương tự như những ngành hàng họ đã thành công ở Việt Nam. Và trước đây thì em có những cái trường hợp đó là ba mẹ đưa con qua bên kia, con tốt nghiệp đại học xong thì cũng có cái việc kinh doanh giữa Mỹ và Việt Nam, thì con sẽ mở một cái công ty ở Mỹ nữa, và sẽ hai công ty thực tế là công ty của gia đình có thể gọi là làm cái việc là trading qua lại để có thể hưởng được những cái quyền lợi của những cái công ty của người bản địa ở Mỹ. Và có những cái gọi là người ta gọi là gì ta, những cái quyền lợi về thương mại khi mà mình là một công dân và một cái công ty thành lập trên quốc gia mà mình có cái trao đổi quan hệ làm ăn với. Thì như mà ông Ahmed cũng có chia sẻ, đó là có những cái nhà đầu tư qua bên đó thì mình có thể thành lập một công ty làm những cái việc tương tự như ở cái quốc gia bản địa mà họ đã làm. Sau đấy thì họ tìm ra những cái người supplier và tự nhiên họ thấy là cái việc supply này mình cũng có thể làm được, nên là lại thành lập công ty thứ hai, công ty thứ ba theo cái chuỗi đó để mà có thể tận dụng những cái lợi thế kinh tế. Và bên cạnh đấy thì hiện tại những cái chính sách thuế quan của Hoa Kỳ dành cho các cái hàng hóa của các quốc gia khác cao hơn, nên là giá tiêu dùng ở Mỹ có thể tăng lên. Vì vậy nên là cái lợi ích của những cái người chủ business ở Mỹ đâu đấy là đang có những cái thuận lợi. Vì thế nên là khi mà cái xu thế của cái việc là tăng trưởng giữa cái đầu tư và tiêu dùng thương mại giữa Mỹ và Việt Nam, thì cái việc sở hữu một cái thẻ thường trú hay là có quốc tịch để có thể set up những cái business ở Mỹ có thể
direct, tức là một cách trực tiếp mang lại những cái lợi ích kinh tế và lợi thế thương mại cho các nhà đầu tư khi suy nghĩ về cái việc là mở rộng cái kinh tế, mở rộng cái kinh doanh của mình ra thị trường toàn cầu. Và như Patrick và ông Ahmed có chia sẻ thì thường là các bạn khi mà học xong ở các quốc gia đấy thì sẽ không muốn về lại Việt Nam, và vì thế nên không chỉ là đơn giản là mình có sang bên đấy xong rồi đi làm, mà hoàn toàn ba mẹ có thể trao cho con những cái cơ hội để mở rộng cái công việc kinh doanh của gia đình mình ra những cái thị trường lớn hơn, và áp dụng được những cái kiến thức mà các bạn đã học được ở những cái trường và đi thực tập ở những cái công ty ở nước đó. Okay, how about you? Yes, no, I believe there's many benefits. On the macro sense, Vietnamese entrepreneurs, for them to continue to foster growth and increase economic output, establishing themselves in the United States provides a profound sense of reputation and goodwill. And as well as they provide them with opportunity to access some of the top human capital in the world. In the United States, they have an ecosystem, building upon, the United States higher education system. This brings in some of the top smartest people from all around the world. Engineers from Germany to medical professionals from India, all coming to one place. Establishing your company, whether it's in AI or information technologies or working in green energy, coming to the United States allows you to access and tap into this human capital. And it also gives your business the sense of reputation. And with that, it then expands you into further global markets, allowing you to do business more in South America, Europe. The entire world becomes at your fingertips. So on the macro sense, again, it opens up business, and then also it provides a sense of vertical integration. As Ahmad kind of noted, if you work with, just simply exporting to the United States, establish yourself in the United States, you'd be exporting and distributing. So again, building on potential your business to further evolve and to, produce more success. And then on the macro sense, Vietnamese entrepreneurs and business people should certainly look to take advantage of the trade policies in place. There are, go away a little bit from the textiles and the small items and focus more on, the clean energy sectors, the semi-chip manufacturing. And these, tapping into this could then, foster further growth. It's easier to do business. And then as well as, establishing yourself in the United States, again, then makes this twofold. Ok, thì ông Patrick có chia sẻ thêm một số góc nhìn nữa, đó là thực ra nếu mà anh chị thấy thì giống như là cái giá trị của cái hiệp định thương mại TPP Thái Bình Dương mà potential nếu mà Mỹ ở trong là em nhớ là 28,3 tỷ đô. Còn khi mà Mỹ rút ở trong cái thời kỳ ông Trump thì cái toàn thể khối đấy chỉ còn là 10,1 tỷ. Vậy thì có nghĩa riêng của Mỹ nó đã chiếm đến khoảng 2/3 cái giá trị của cái hiệp định thương mại đấy rồi, nên là cái thị trường Mỹ là một thị trường vô cùng khổng lồ mà mình không thể deny được, đúng không ạ? Và vì thế nên là kéo theo ở cái câu chuyện đấy là gì ạ? Ở cái lợi thế về những cái resourcing, về con người, về công nghệ, về tất cả mọi những cái như Patrick nói là Mỹ là đất nước của cơ hội, nên là có thể tìm thấy người kỹ sư gọi là đỉnh cao nhất từ Đức này, những bác sĩ giỏi nhất từ Ấn Độ này. Đó, tức là một cái quốc gia mà họ dựa trên cái câu chuyện là phát triển, thu hút những cái tài năng trên toàn thế giới để đưa vào để phát triển tất cả những cái hệ thống của họ. Gần như nói gì thì nói, vẫn đang là một trong cái top về y tế cũng top này, giáo dục cũng top, và về kinh tế thì mình không nói nữa rồi, đúng không ạ? Đô la là đồng gọi là ngoại tệ mà gần như cả thế giới phải sử dụng rồi. Thì khi mà mình đặt cái vị thế của cái thị trường lên như vậy đối với một cái nhà đầu tư và một doanh nhân, thì mình qua bên đó và mình được accept và mình sống trong một cái môi trường với đầy đủ những cái gọi là resourcing như vậy, thì cái cách mà mình có thể có được những cái lợi thế, extract những cái lợi thế đấy từ chính trong thị trường của họ, thì mình sẽ có được những cái lợi ích gì khi mà mình thực hiện cái thương mại đối với các quốc gia ở bên ngoài. Thì mình có thể
có được những cái lợi thế từ những cái trade policy, rồi những cái, bởi vì một cái thị trường lớn luôn luôn có cái quyền lợi hơn trong cái việc đặt ra những cái quy định, những cái mong muốn để làm sao có được cái lợi thế cho cái thị trường đó nhiều hơn. Vì thế đấy cũng là một cái điều mà ở đây Patrick có chia sẻ thêm một cái góc nhìn về lợi thế về nhân lực, nguồn lực của quốc gia đấy khi mình trở thành một thành viên trong cái nền kinh tế đó, để mình mở rộng cái sân chơi của mình khi thực hiện cái thương mại đối với các cái nền kinh tế ở bên ngoài. Okay, so anything that you I mean that how say, I have the client actually, and they was like because the kid study in the US and they don't want to come back to Vietnam, obviously. It's normal, right? So the father he worked on green energy sector in Vietnam, and actually that they are subcontract for US international corporation in Vietnam. So the kid, he study in energy technology. So he go to have some experience in the working on the biggest electric company in the US. And now actually they are thinking about establish a company in the US to be, you know, one of the direct player Right. Yeah. in the US. So I mean that the kid and the father, they are here, they have some kind of market, and they exactly that they can get the benefit from the green card holder there. They establish the company, US company, get the US tax, and you know, to make the contract to around the world, as you say, not just between US and Vietnam, even like US and India or China. Yeah, so I think that could be, you know, one of the thing that I see more of from the investor in Vietnam. So it's just not like you say, green card is just not the green card now. Okay, immigration is I get the green card. But like now, immigration that I planning the whole family life and the future for our next generation. So I see that is completely like we see more and more benefit for our client, for our investor through this choice. Yeah. So based on that, so I just want you to take a bit of time to introduce about what is the huge benefit to work with you and your project right now in this time, why this time is a very good for EB5, and also why choosing your project is the best choice right now. Sure. Yeah. And I think, you know, to your point, America has always been a land of opportunity. Yeah. And so what I think gets lost in the nitty-gritty of immigration is you're ultimately investing in your family's future. You're not just investing in an EB5 project, you're investing in your family's future, and you want to be able to take advantage of all the opportunities that America and the global market really provides, but versus just staying local to wherever that country is, whether it's Vietnam or somewhere else. What sets our company apart, you know, we really pride ourselves on, there's always two risks in any EB5 investment. One side of it is going to be immigration, and you know, will I get the green card? Will it be a smooth process for me to move my family to the US? And then the second piece is, can I get my money back? Yeah. Otherwise, it becomes a very, very expensive investment instead of just a normal one. And I think our company prioritizes mitigating these risks over maybe making more money. We choose projects that are already under construction. They're already creating jobs. And this already basically meets some of the major requirements on the immigration side of EB5. If you create the jobs and the project is built, everyone gets their green card. And so choosing projects that are already under construction, the developers already creating jobs, we're taking away a little bit of that unsurety that investors might have about the immigration side. Yeah. And then for the financial side, we really focus on collateral, right? We don't assume the project is going to do well. In fact, we assume the project is going to fail. Yeah. We assume the worst case scenario, Yeah. and then we try to find ways to protect our investors from having to realize that they're not going to get any of their money back. And this often means getting, you know, collateral that if the project is far enough along,
the project becomes our collateral. The entire development becomes our collateral. And because it's already built, we don't have to worry about future value. There's already value in the project. Other times, and I think, in working with Columbus and why you like our project with Coulter Group, this is a really big developer in the US. So it comes with the confidence of working with a big time name, but also they give us certain guarantees that small developers are not able to give, in the sense of we have a repayment guarantee. And the way that this protects investors is, even if the project has issues, even if the developer for some reason runs into a problem and can't pay us back, they've already given us assets, properties that have value today. And that's our protection. We can sell those assets to get our money back. So I think what sets us apart, and I'm sure everyone says it, but you can see in our documents that we're willing to stand by our statements, is we're trying to reduce the risk on all fronts. Yeah. It does mean that we make less money. It does mean that it's more expensive for investors. But at the end of the day, the goal here is to get your green card and get your money back. And we excel at those two things. Okay. Em bởi vì những cái lợi ích mà từ đầu cái buổi livestream đến bây giờ có nói đến cái câu chuyện là những cái gọi là tiềm năng và những cái thử thách nếu các cái người tổng thống mới được elect, nó sẽ ảnh hưởng như thế nào lên đến cái gọi là hợp tác song phương hoặc là thương mại giữa Việt Nam và Mỹ. Và bên cạnh đấy thì có nhắc đến cái câu chuyện là một cái lợi thế của cái việc là khi nhà đầu tư có thêm quyền lợi của thẻ thường trú nhân của Hoa Kỳ thì sẽ có những cái lợi ích như thế nào để giảm thiểu những cái rủi ro trong cái việc là có những cái conflict về thương mại giữa Việt Nam với Mỹ, cho dù là bất cứ cái chính quyền tổng thống nào được thắng cử trong cái nhiệm kỳ tiếp theo. Thì để mà nói đến cái điều đấy thì em có nhờ ông Ahmed giới thiệu thêm một chút về cái lý do tại sao mà EB5AN và các dự án của EB5 lại là một cái lựa chọn an toàn đối với nhà đầu tư ngày hôm nay ấy. Thì như anh chị cũng biết được là thực ra đối với nhà đầu tư quan tâm đến cái EB5 định cư thì cái rủi ro mà mình phải thách nó là giống nhau, đúng không ạ? Là ví dụ như là cũng có thẻ xanh hoặc không có thẻ xanh, lấy lại tiền được hoặc không lấy lại tiền được. Và nhưng mà cái benefit của cái khoản invest đó của mình ấy thì lại y chang nhau. Tức là em xin lỗi, đó là cái việc mà khoản đầu tư của các nhà đầu tư EB5 thì giống hệt nhau. Đó là nếu mà nằm trong cái vùng khuyến khích tạo công ăn việc làm của chính phủ Hoa Kỳ thì sẽ đầu tư là 800.000, còn ngoài ra thì sẽ đầu tư là trên 1 triệu đô. Tuy nhiên cái rủi ro mà mỗi nhà đầu tư phải chịu từ mỗi cái dự án nó lại khác nhau. Thì tại sao mình lại lựa chọn là cùng một cái điểm return mà mình lại chọn cái high risk thì nó không có make sense, đúng không ạ? Thì cái điều mà em thực sự em biết đến EB5AN là cách đây 4 năm. Tuy nhiên để em bắt đầu hợp tác với họ thì chỉ trong vòng khoảng 2 năm gần đây, sau khi em đã có những cái observe về tất cả những cái dự án họ đã đi qua và cái track record của họ trong vòng 4 năm qua, họ vẫn gửi cho em đều đều hàng tháng. Vì vậy nên là ở đây cái điều em thực sự rất là ấn tượng ở đội ngũ EB5AN đó giải thích rất là nhiều cái câu chuyện lý do tại sao họ lại một trong những cái trung tâm vùng mà phát triển nhanh nhất và lớn nhất tại Hoa Kỳ hiện tại, là bởi vì họ luôn đặt ra là worst case scenario. Họ không assume cái việc là dự án nó sẽ thành công, nó sẽ tạo ra lợi nhuận như thế này, không lúc nó fancy hoặc này nọ thứ, mà họ sẽ đặt ra câu hỏi nếu dự án thất bại thì sao. Và khi họ đặt ra những cái scenario mà gọi là xấu nhất trong cái trường hợp xảy ra thì lúc đấy họ đặt ra những giải pháp để làm sao mà đảm bảo là những cái scenario đó nó sẽ không xảy ra. Ví dụ như trong cái câu chuyện là có thẻ xanh và giữ được thẻ xanh thì dự án, tất cả những cái dự án của EB5AN thì đều đủ tính pháp lý để mà nộp hồ sơ cho khách hàng, và kèm theo vào đó là họ sẽ có những cái, tất cả những dự án họ đều có cái việc là đã xây dựng, đã thực sự con số tạo công ăn việc làm đã thực sự trên giấy, đã có bên thứ ba audit về những con số này để đảm bảo cái ngày mà mình nộp đơn vào mình đã hiểu được rằng là số lượng công ăn việc làm tạo ra trên khoản đầu tư của mình là như thế nào. Và cái thứ hai nữa đó là cái khoản đầu tư là một khoản
rất là nhiều tiền đúng không ạ? Thì chứ 800.000 hay 1 triệu đô đều là một con số rất là lớn, nên họ trân trọng những cái nhà đầu tư, họ trân trọng cái khoản tiền của những nhà đầu tư. Vì vậy nên cái việc mà lựa chọn những cái đối tác như là Coulter là một cái developer rất là lớn ở thị trường Hoa Kỳ, và cái bên cạnh đó nữa là họ mang lại những cái đảm bảo về tài sản và tài chính cho những cái dự án đó. Có nghĩa là dù cái dự án đó có xảy ra bất cứ cái trục trặc hay là có chuyện gì xảy ra với dự án, thì phía cái tập đoàn họ đều có những cái guarantee cho cái việc là trả lại an toàn vốn cho nhà đầu tư. Thì đấy là một trong những cái điều mà vì sao Columbus lựa chọn để mà corporate với EB5IN, bởi vì bọn em tin rằng là cái việc đối với nhà đầu tư EB5 thì cái việc là dự án đó nó trông fancy ra sao, nó có vẻ là nhìn nó sẽ rất là high return hoặc là nhìn nó look good, nhưng mà nó sẽ không thể, mình không biết được đằng sau nó sẽ là như thế nào. Mình chấp nhận những cái khoản rủi ro có thể để mình có được cái lợi ích là thẻ xanh cho cả gia đình mình. Yeah. Okay, so we will come with the Q&A. I received one question. Em nhận được một cái câu hỏi của khách hàng, đó là chương trình EB5 sẽ thay đổi như thế nào dưới sự lãnh đạo nếu Trump tái đắc cử? So they asked the question about what is EB5 could change if Trump reselected again, because during the Trump they got like open and like closed many times. Yeah. Good. Well, as we kind of mentioned earlier, the president doesn't make all the decisions. In the United States, you have the House of Representatives, Supreme Court, and the executive, which only one of those is the president. And EB5 is established by law, and it's set in stone until 2027. However, we do see things that could potentially change under a Trump administration. Historically, processing times have been maybe a little bit longer. And this is due to, USCIS investing a little bit more into reviewing the applications. So, currently we're looking at for rural projects like about 8 to 12 months. Under a Trump administration, you could see that, potentially extended by, but not significantly. We're not looking at tenfold, like about 2 years, but maybe extended by, a few months. So, but that's predominantly, the biggest change is maybe USCIS taking a little bit more time to review, make sure everything, the USCIS does a good job of ensuring everything is accurate. But again, under a Republican administration, they tend to check maybe 3 or 4 times rather than twice. And then with this, again, maybe a short extension in processing times. That's the biggest change. Okay. Ông Patrick có chia sẻ một chút, đó là nếu trong trường hợp mà chính quyền Trump tái đắc cử thì có thể cái này là nhận định dựa trên cái lịch sử đã xảy ra, đó là có thể là cái processing time, cái thời gian xử lý hồ sơ có thể sẽ kéo dài hơn một chút. Và ở đây hiện tại thì các cái dự án của EB5IN và các khách hàng thì có cái thời gian xử lý hồ sơ có vẻ như là tầm khoảng từ 8 đến 12 tháng. Thì nếu trong trường hợp mà chính quyền Trump tái đắc cử thì có thể có thêm, họ sẽ kỹ càng hơn trong hồ sơ, xem xét hồ sơ nhiều vòng hơn. Vì thế nên là có thể có cái potential là nó có thể kéo dài khoảng tầm một vài tháng so với trước đây. Thì đấy là cái nhận định của ông Patrick về cái chương trình EB5 nếu chính quyền của Trump elected. How about you? Yeah, I think I agree 100% with Patrick. One of the things that we saw last time that Trump was in office, he wasn't changing the laws. It's not like he was canceling H-1B program or canceling EB5. And if we look at, who EB5 benefits the most, it's developers in the US, and Trump is a big developer. So, EB5 gets support from both parties. Yeah. It brings a lot of investment into the US, and no country is going to say no to that. Yeah. But to Patrick's point, what we've seen is maybe the executive branch giving a direction to the government agencies like USCIS saying, okay, make it a little bit harder. And that doesn't mean that, it's going to be bad for investors. It just means you need to work with a better partner. Really, that's what we've seen is the investors that are choosing to work with maybe
a smaller company that's less experienced or an attorney that has less experience, they run into problems because they're not prepared. Yeah. And so if you work with a trusted partner who's been doing this for several years, Yeah. who was around during the Trump administration, working with attorneys that dealt with the problems that happened in the Trump administration previously, I think you'll be totally fine. And yeah, I agree with Patrick. It might lead to slight delays, but one of the key things about the RIA is it protected processing times. And we're starting to see a trend where people are suing the government more and more. Oh, my case has been pending for longer than it needs to be. Let me sue the government. Yeah. And more and more lawyers are starting to add that to their practice. And so Yeah. I think that even with a new Trump administration, if he does get elected in a few weeks, we will see largely similar processing times and overall adjudication trends for EB5. Ok, thì ông Ahmed có add thêm một số cái góc nhìn về cái câu hỏi là chương trình sẽ thay đổi nếu như Trump tái đắc cử. Thì như mọi người có thể coi trong cái lịch sử mà trong cái nhiệm kỳ của Trump á, thì ông hạn chế rất nhiều những cái program liên quan đến immigration, bởi vì ông tin rằng là hạn chế được những cái đó thì sẽ bảo vệ được cái quyền lợi của người dân Hoa Kỳ và nền kinh tế Hoa Kỳ. Tuy nhiên với EB5 nó là một cái diện visa khá là đặc biệt, nó là diện visa đầu tư và chính quyền Mỹ, tức là đất nước Mỹ được nhận những cái lượng vốn giá rẻ từ nhà đầu tư nước ngoài. Thì thực ra như Ahmed say là không có chính phủ quốc gia nào từ chối cái điều đấy, đúng không ạ? Và bản thân Trump cũng là một cái nhà phát triển ở Mỹ, vì vậy nên là ông cũng được hưởng trực tiếp, tập đoàn của ông cũng được hưởng trực tiếp những quyền lợi của cái chương trình này. Vì thế nên là thực ra EB5 là một cái chương trình mà được cả hai đảng, nếu cả Harris hay là Trump lên á, thì nó cũng là một cái chương trình được diện ưu tiên. Thì đó là cái điều thứ nhất. Cái thứ hai nữa đó là sau khi cái luật thay đổi thì thực ra cái việc mà chính quyền họ xét duyệt kỹ càng hơn này, rồi những cái luật sư đi qua những cái câu hỏi, những cái sự xét duyệt về những cái vòng sâu hơn, họ hỏi kỹ hơn về dự án, họ hỏi kỹ hơn về hồ sơ của nhà đầu tư á, thì đó thực sự nếu anh chị tính ra đó lại là một cái điều thực sự là có lợi cho nhà đầu tư về lâu dài, bởi vì anh chị có quyền select ra những cái đối tác, những cái đơn vị mà họ đã có một cái long run, và họ đã trải qua rất là nhiều cái hồ sơ dưới các cái kỳ tổng thống khác nhau, và họ là cái người trả lời rất nhiều câu hỏi thông qua cái câu chuyện là request những cái additional document của những cái câu hỏi này, những cái yêu cầu hồ sơ mới và chặt chẽ hơn. Vì vậy nên là những cái người mà đã qua tất cả những cái từ trước đến giờ, qua các đời tổng thống khác nhau và qua những cái thay đổi trong cái sự xét duyệt của Sở Di trú Hoa Kỳ á, thì anh chị hoàn toàn có thể có một cái sự an tâm nhất định về cái gọi là, ở đây gọi là cái kinh nghiệm xử lý của họ. Và gần đây á, thì các luật sư bắt đầu họ còn có cái luật thay đổi của Hoa Kỳ cho phép rằng nếu nhà đầu tư cảm thấy rằng Sở Di trú đang xét duyệt cái hồ sơ của tôi lâu hơn cái mà dự kiến, bởi vì sao? Khi Sở Di trú đưa ra những cái thông báo và những cái quy định về cái câu chuyện là ưu tiên xử lý đi đối với những dự án trong vùng nông thôn hay như thế nào đấy, mà nếu cái hồ sơ của mình nó không được nhanh hơn thì hoàn toàn mình có một cái cơ sở để có thể kiện Sở Di trú làm sao để có thể đẩy nhanh cái quyền xét duyệt hồ sơ của mình nhanh hơn. Thì đấy cũng là một cái điều mà em thấy rằng thực sự đứng ở phía nhà đầu tư thì nó lại là cái quyền lợi tốt hơn cho nhà đầu tư. Yeah. So we have other question. Do you have any potential in the future, which is because like we see if the increase of number of application, we will get the quota limited, right? So do you think that is there any potential chance about the limited coming up? It would take, and I don't know if I mentioned, but I'm an immigration attorney, and unfortunately, I've been dealing with backlogs and retrogressions in multiple categories from multiple countries for a long time. Yeah, Vietnam is in the best position it's ever been to avoid any kind of backlog or retrogression. To put this in perspective, back when Vietnam was really one of the biggest filers in EB5, we're talking about 1,000 applications a year.
And, they were competing against a lot of Chinese applications. And the problem previously in EB5 was if you filed, in 2014, 2015, you were already behind thousands of Chinese applications. The RIA essentially created a reset button with the set aside categories. And so that's why I say, now is a really great time because one, there aren't a lot of pending applications for Vietnamese investors. So you're not sitting behind them. And then also because of that reset, you now have a much better opportunity. Even if, let's say, there were 1,000 applications from Vietnam, which it's not very close to doing, there's really a very low chance that they would sit in multiple year retrogressions. And I think the other thing that I would point out is although Vietnam did retrogress pretty rough, as Patrick mentioned, he was talking about it all at some point, 5, 6, 7 year delay, they cleared it. So USCIS got through a lot of those applications. People are still waiting for their green cards because it takes time for the consulate to get them their interview and stuff like that. But for the most part, USCIS did catch up to processing for Vietnam. So yeah, I don't see there being an issue for this. Just like in Taiwan, just like in South Korea, there are a lot of protections in place for Vietnamese investors, and we don't expect any of these markets to have a backlog. Yeah, but do you think that the new government will change on the quota? In terms of how many visas are available, Yeah. probably not. This is something that no one has really disagreed with. Okay. 10,000 visas seems to be fine. The Department of State, which is actually the piece of the government that allocates visas, not USCIS, it's Department of State, they have given a lot more guidance in the last couple of years about how visa numbers are allocated. And because of the lower demand from all around the world, not even just Vietnam, even China is not at pre 2014 levels. It's much, much less. I don't see there being a big enough issue for Congress to then look at it and say, oh, we need more visas or less visas. I think if anything, that might increase it. There's definitely some rule proposals that in 2027 might increase the number of visas. One example might be instead of each application only being one, but the family counting as multiple visas, maybe they will change that to just no matter how many family members you have, that's just one number in the queue. And there are other big categories that do that. So it's possible, but I don't see a lot of big changes coming to the visa numbers. I don't see it affecting Vietnamese investors either way. Yeah, I guess he's the expert. But no, but again, I guess for us, it's hard to predict the future, and we see the EB5 program, everyone being happy. Yeah. And again, as we mentioned, we've never seen like kind of the best spot that we're in. Our Twin Lakes project specifically, we've seen over hundreds. It's been one of the most successful projects in EB5 since RIA, and we've seen over 100 people get their I-526E approved on an average of less than 11 months. Okay. And again, so the processing times are there. And then again, we don't predict a huge uptick from one specific market. And again, the visa categories, especially in rural, it provides a safeguard to avoid any backlog. So again, we see processing times to be consistent, and as well as, just not much, again, the 800,000 mark is seen to be kind of a sweet spot. It is extremely high for a lot of families around the world. But with that, it's kind of hit a number where you aren't seeing, 15,000 people pursue it per year. So there are also visas that are carrying over. And again, with all these things combined, don't predict any increase in potential retrogression, and especially for rural projects, seeing a consistent about 12 months for approvals. Okay. Thì em xin phép là em sẽ tóm gọn cái câu trả lời một chút xíu, bởi vì Ahmed là một luật sư và anh có nhắc đến một số những cái rất là chuyên sâu, ví dụ như là đơn vị nào là cái đơn vị quản lý về cái hạn ngạch của hồ sơ visa này, đơn vị nào là đơn vị sẽ gọi là phân bố cái visa đấy cho mỗi quốc gia như thế nào, từng năm như thế nào, dựa trên các cái tiêu chí gì. Thì tuy nhiên cái tóm gọn ở đây giữa ý kiến của Ahmed và Patrick đó là
thực sự cái chương trình này họ đã có một cái lịch sử khá là lâu dài, và cái việc mà thay đổi thời gian gần đây và nó lớn nhất đó là cái câu chuyện là cái backlog của cái tình trạng visa của Việt Nam, cũng như là những cái on off của cái câu chuyện là chương trình thay đổi và có đóng mở. Thì tuy nhiên ở đây cái sự thay đổi trong thời gian tới á, thứ nhất là cái luật mới họ đưa ra và đã ấn định cái thời gian 5 năm kể từ khi luật thay đổi, là chương trình nó sẽ không có cái sự thay đổi nhiều. Nếu trong trường hợp mà có những cái thay đổi thì như Ahmed nhận định thì chỉ có những cái sự thay đổi về những tiêu chí, những cái quy định của cái việc là cái số lượng visa này thuộc về quốc gia nào trong năm tài chính nào. Thì tuy nhiên cái việc mà hiện tại đối với cái số lượng của nhà đầu tư trên toàn thế giới mà theo thống kê á, mà đặc biệt là các nhà đầu tư đến từ Việt Nam á, và cái luật mới đưa ra cộng với cái luật visa set aside cho các dự án rural và EB5 đang tập trung vào, thì cái việc mà sắp tới trong thời gian em nghĩ là một vài năm tới đây á, thì nó sẽ không có cái sự ảnh hưởng nhiều đến cái thời gian xử lý hồ sơ, cũng như là số lượng thay đổi số lượng quy định về số lượng hồ sơ visa cho các quốc gia theo của Sở Di trú. Và như Patrick có nhắc đến một cái yếu tố đó là gần đây trong cái dự án của EB5 là Twin Lakes thì hơn 100 cái đơn gần đây thì sẽ có cái thời gian trung bình chấp thuận đơn là dưới 11 tháng. Thì đấy cũng là một cái điều mà thực sự là mình thấy là một cái sự thay đổi cực kỳ lớn sau cái thời gian mà USCIS đã catch up lại với cái process, và gần như hiện tại đối với các nhà đầu tư Việt Nam thì đã clear hết cái backlog rồi, và lãnh sự quán ở đây đang tiếp tục để arrange những cái anh chị để đi phỏng vấn để nhận visa. Thì tóm gọn lại cho câu hỏi là hạn ngạch hồ sơ EB5 có thay đổi bởi kết quả bầu cử hay không á, thì câu trả lời là khá là chắc chắn là nó sẽ không có sự thay đổi ạ. Rồi, another question is that if I'm going to travel in the US right now, and can I do the adjustment visa in the US? Yeah, and a lot of folks are exploring this as an option. It sounds a lot easier than it is. It's not that you just, book a flight, go to the US, adjust your status, stay there forever. You have to understand that you're locking yourself up if you did choose this way to staying in the US for a long period of time. So, there's a right way and a wrong way to do it. Let's say you're visiting the US, you see a project that you like, and you're saying, okay, you know what, I do want to invest in this project. That might be a reason that you've now changed your circumstances and you're able to adjust your status. But it also means that now you're stuck in the US after adjusting your status for sometimes a year before you get your EAD and advanced parole. And until you get that advanced parole, you can't travel, or you abandon that adjustment of status. And so what this really means is a family has to go with all of their belongings, ready to live and basically rent something long term, have money, and basically start making money in the US, but they won't have work authorization for at least 6 months, probably longer than that. And they won't be able to travel back to Vietnam or anywhere else in the world for usually almost a year. And so for business people, this is extremely hard. It's only going to be certain families that this works for, where they're maybe applying with one of the spouse, but maybe not the entire family right away, where the kids are already, trying to go to college in the US, something like that. So it's an option, but it's a very limited one. And it's right for some families. And I think people are always in a rush to get to the US. But for a lot of families, it's probably not the best way, even though it may be the fastest way to get the green card in hand. So I just want to reconfirm that, which is mean that if they are submitting the I-485, so they cannot travel back to Vietnam during the waiting time. Correct. Until they get an advanced parole, which takes, I mean, sometimes it takes 3 months, sometimes it takes 6 months, sometimes it takes 8 months. Okay. And it depends, right? Until they have that, if they travel before they get that, the government basically says, oh, you've abandoned your 485. And so you lose that part. You basically are back into the visa processing queue. And so you're stuck in the US waiting for that. Okay. Thì để trả lời câu hỏi này thì thực ra là có Ahmed hôm nay đưa ra những cái câu trả lời thực sự em nghĩ là cực kỳ có giá trị, bởi vì rằng là
có rất là nhiều đơn vị trên thị trường market cái việc là nhanh chóng để được đến Mỹ, nhanh chóng để qua đấy, nhưng thực sự mình sẽ phải cân nhắc những cái pro and con của cái việc là submit qua bên đó. Nó có thể phù hợp với những cái gia đình, ví dụ như là họ sẽ cho ví dụ vợ là người đứng đơn và muốn cho con sang học sớm thì họ có thể để là vợ và con trong hồ sơ EB-5, còn cái người điều hành doanh nghiệp thì chưa có include trong cái hồ sơ định cư, thì đến sau khi mà định cư xong thì họ có thể bảo lãnh sau, thì cái đó có thể họ sẽ nhận được cái benefit từ cái câu chuyện là chuyển diện này. Hoặc cái đương đơn đó là chính bản thân là con của những tức là những cái bạn sinh viên mà đang học ở Mỹ thì có thể đứng đơn và có thể thay đổi tình trạng cư trú. Bởi vì sao ạ? Vì nếu anh chị là một cái người doanh nhân đi, thì khi anh chị qua bên đó anh chị nộp đơn chuyển đổi thì cái câu chuyện là cái thời gian để cái hồ sơ chuyển đổi đó xét duyệt và đưa kết quả quay lại, đó là cái travel card hay là working card cho anh chị á, nó có thể chiếm 3, 6, 8 tháng, không ai biết được cái câu chuyện đấy. Và nếu anh chị travel ra khỏi nước Mỹ thì cái đơn đấy họ sẽ đánh giá đó là anh chị từ bỏ nó. Nên là cái việc mà mình phải xác định cái câu chuyện là mình qua Mỹ nhanh, và cái câu chuyện là nếu mình qua và mình phải stuck lại 3 tháng, 6 tháng, 8 tháng hay 1 năm, nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến cái công việc kinh doanh của mình, đến cái cuộc sống của mình, thì đấy là một cái điều mà anh chị thực sự phải tìm hiểu rất là kỹ và phải có đầy đủ các thông tin liên quan đến cái pro and con của cái option này. Và bởi vì nó là một option, nó là legal theo cái luật mới của Hoa Kỳ cho phép, nhưng mình không chỉ có một cái góc nhìn, một cái thông tin nhất định và để đưa ra một cái quyết định như vậy. Thì bởi vì bọn em hiểu được rằng là với khách hàng EB-5 của tụi em là họ vẫn điều hành doanh nghiệp ở Việt Nam, nên là họ lựa chọn EB-5 thay vì các cái chương trình di trú khác, bởi vì ban đầu họ sẽ có những cái sự thuận lợi nhất định trong cái việc đi lại giữa Mỹ và Việt Nam để có thể điều hành về kinh doanh. Nên là khi anh chị consider cái phương án là chuyển diện ở trong Mỹ thì nên nhớ cân nhắc cái việc thời gian mình sẽ phải ở lại trong Mỹ nếu mình làm theo cái option này. Okay. And I just want to add to that. I think it's easy, especially in EB5, Yeah. it's easy to get sold Mm. on a promise that may or may not actually be the reality. Yeah. So it's really important when you're dealing with this amount of money and this important of a decision that you're not just running towards something that sounds good. Yeah. It's very important to understand the good and the bad, and then make a decision based on that. Okay. Ahmed có nhắc lại một lần nữa, đó là cái gì mà thực sự là nếu nghe có vẻ là hoàn hảo, nghe có vẻ là tốt ấy, thì thực ra là lúc đấy mình nên chậm lại một nhịp ạ, để mình thực sự có được cái bức tranh toàn cảnh, có được cái thông tin toàn cảnh của cái option đó một cách thực sự chính thức. Thì lúc đấy bất cứ cái quyết định nào mà mình đưa ra thì nó đã có cái sự cân nhắc, cũng như là có cái sự gọi là tham khảo thông tin một cách chính xác ạ. Yeah, thanks for that. Okay, so the next question is the students in the US can be the B5 petition with the investment come from the gift from parents. Is that possible? Yeah, it's very possible, very common actually. So the one downside to that is the parents are not included in the application, so they won't get a green card. They can get a green card like 10 years later when the kid sponsors them after getting their passport, their US passport. But yes, it's very possible. It's very common. And again, it's important to work with an attorney who has done this before, so they structure it correctly. Not only for immigration purposes, but also for tax purposes. You want to make sure you're doing everything correctly and not getting a big tax bill because you didn't do things right. So there's a lot of ways to do it. But yes, it's very common and definitely an option. Thì câu hỏi tiếp theo đó là du học sinh Mỹ có thể đứng đơn EB-5 với khoản đầu tư là tiền được cho tặng từ ba mẹ hay không? Thì câu trả lời là có, và nó thực sự là xảy ra khá là thường xuyên. Nhưng mà có một cái điều mà Ahmed có nhắc với nhà đầu tư, đó là gì ạ? Khi mà mình chọn một cái option nào thì hãy thực sự là làm việc với những cái đơn vị chuyên nghiệp và có kinh nghiệm, bởi vì là cái việc này họ sẽ giúp mình plan cả một cái quy trình thực sự là thứ nhất là đúng luật này, cái thứ hai là rõ ràng, và cái thứ ba nó còn những cái ở phía sau, ví dụ như là cái câu chuyện về thuế ở Mỹ áp dụng với cái khoản đầu tư này hay là như thế nào, thì đấy là cái câu chuyện là mình sẽ phải cân nhắc
với mỗi cái option thì mình sẽ có đầy đủ các cái thông tin liên quan để mình đảm bảo rằng là không có cái yếu tố gì bất ngờ sẽ xảy ra sau khi mình nộp đơn, đúng không ạ? Ok. The next question is, I don't know, this is related to EB3, but can I ask you? Sure. Okay. Có một câu hỏi mà có một chị đưa ra ở trên fanpage của tụi em về EB3, nhưng mà do Ahmed là luật sư di trú nên là em sẽ xin phép hỏi luôn á, là I did the EB3 for really long time Okay. and having no feedback on that. So Mhm. do you think I got, fraud? Yeah. Unfortunately, probably. Okay. We see a lot of fraud in EB2 and EB3. EB3, basically, a company will say that they're going to hire you, and then they basically start the process. And it's a long process anyways. It does take about 2 years to get through the perm process. Company has to advertise and show that they are basically trying to hire a US worker. Yeah. It does depend on your degree and your level of experience. The more experience you have, the higher degree you have, the easier it is. But EB3, you don't even need really a degree. You can have 8 years of experience. And so, unfortunately, a lot of the fraud and schemes that we see do target people who are want to apply for EB3. So, happy to speak to them further, but unfortunately, yeah, we do see a lot of that. Yeah. Cái này thì thực ra là cũng không có liên quan lắm đến cái topic ngày hôm nay cũng như là những cái dịch vụ mà bên em đang cung cấp, nhưng mà Ahmed là luật sư di trú nên là em hỏi là cái câu hỏi là tôi làm EB3 mà sao chờ lâu quá, có khi nào tôi bị lừa không? Thì Ahmed có thấy là thực ra là trên thị trường sẽ không thể nói là tất cả mọi người đều ấy được, nhưng mà khá là nhiều trường hợp mà ông đã thấy là có thể xảy ra cái trường hợp về cái việc là thời gian xử lý rất là lâu, cũng như là những cái đơn vị bảo lãnh việc làm thì họ không thể đảm bảo được cái câu chuyện công việc để đi đến cuối cùng cho cái process hồ sơ EB3. Thì đấy chỉ là một cái góc nhỏ chia sẻ của Ahmed về cái chương trình này thôi, và sẽ không dám là đi sâu hay để comment thêm gì về cái chương trình này ạ. Yeah. Okay, another question. If Trump elected again, so maybe it's gonna have, like, how say, inflation going up. So do you think it's gonna change for the investment amount? Well, set in 2027, when the current RIA is set to expire and they have to restructure it, it is set in to adjust the minimum investment for inflation. With this, we don't expect to see a jump from like 500 to 800,000, like by 300,000. Yeah. But we do expect a slight adjustment for that inflation amount. So maybe looking at around like 850,000. But again, this is not until the current program is set to expire and they have to reauthorize the new program. So somewhere in end of 2027, beginning of 2028, we do expect it to increase. Not, hopefully not, but again, it's tied to inflation. So we're not seeing a huge increase, but investors in 2027, 2028 can maybe expect maybe 850,000, maybe 900,000. But yes, it will increase, but maybe by a little bit. Okay. Yeah, it's actually going to be 2027. So if an investor files by September 2026, they're protected. So we're really at the 2-year point now where investors have to start really making their decision, because as you know, EB5 investment takes time. If you started today, it might be 6 months before you're able to invest. And so we're now at a 24-month period where you need to make that decision. Like Patrick said, it's written into the law. So now we know that the amount is going to go up. It's going to be adjusted based on inflation. So it's no longer going to be someone drawing numbers out of a hat, which is great. But it's almost guaranteed to go up, because inflation obviously increases every year, increases or decreases the value of currency every year, even the US dollar. So yeah, to that point, I think 850 is a good guess. But we will see in 2020, at the end of 2026, we'll know
what 2027 and onwards would bring. Okay. Thì cái câu hỏi là nếu mà với ông Trump mà tái đắc cử thì chiến dịch kiểm soát nhập cư của ông Trump sẽ được dẫn đến là lạm phát, nên là chi phí đầu tư EB5, phí quản lý dự án và các loại phí chính phủ khác có thể tăng hay không là câu hỏi ạ. Và như Patrick và Ahmed có chia sẻ là nó từ sau khi mà luật thay đổi thì nó có viết hẳn vào trong luật, đó là chính sách về đầu tư có thể thay đổi dựa trên cái tỷ lệ lạm phát, và mọi người đều expect là có thể là năm 2027, tức là sau cái thời kỳ 5 năm của cái luật thay đổi gần đây á, thì sẽ khá likely là nó sẽ tăng, nhưng mà cái mức tăng thì theo hai bạn đều dự đoán là nó sẽ nằm vào tầm khoảng 850.000 đô, hay là như thế nào, chứ không phải tăng quá lâu, bởi vì nó không phải là một cái con số mà ai đấy take out từ cái ý tưởng của họ, mà thực ra phải dựa trên cái số liệu của cái tỷ lệ lạm phát của nền kinh tế rồi này nọ. Và cả hai bạn đều thống nhất cái con số là có vẻ là 850.000 là một cái con số mà có thể sẽ happen vào năm 2027. Vì vậy nên từ giờ đến thời điểm đấy là cái thời gian mà cái luật EB5 sẽ không thay đổi về khoản đầu tư, cũng như là cái thời gian xét duyệt hồ sơ cũng đang tiến triển rất là lớn ở trong cái thời gian này, và nhanh hơn rất là nhiều. Vì vậy nên nếu các anh chị nhà đầu tư quan tâm đến EB5 thì đây là một cái thời điểm mà em nghĩ là rất là an toàn và rất là tốt cho mình consider để tham gia. Just one comment. Em nhận được một comment của khách hàng, đó là tôi đầu tư chứng khoán Mỹ nên tôi muốn Trump tái đắc cử. No, just a comment, but it's fun, so I will translate it for you. That I invest into the US stocks. Okay. Yeah, so I want Trump. Yeah. Okay. Okay, so another question. If like the next president support for tightening and high standard diet for EB5, so you are a lawyer, so what do you think that the investor should do to protect their own benefit? Yeah, there's no right answer Yeah. other than work with an experienced partner. EB5 is a team effort. There's the investor who's providing the documents. There is the immigration agency like Columbus, who is guiding them in what will work, what will not work, what is best, what they have seen over the last few years. And then there's the attorney. So it's those three parties. And I think the greatest protection you can have is an attorney who is not just checking the boxes. An attorney's job, as someone who, was one myself, attorney's job is to match the client's, what they're providing with what the government requires and find a way to basically meet both expectations. Yes. Okay. And sometimes that means get creative. Sometimes that means you have to think outside the box. Maybe USCIS is normally used to seeing certain things, but Vietnam is very different. Yeah. It's a cash economy, right? There's a lot less trail of funds, especially when you go back a few years. Yeah. Real estate here is very volatile, and you have to be able to understand those trends. And so we've spent a lot of time, at firms that I've worked at. I've worked with hundreds of EB5 investors from Vietnam. We would have to educate the USCIS officer first on this is how Vietnam works. This is how people use their capital here, and then present the evidence so that they know what they're going to be looking at. So it cannot be overstated that you need to have an immigration attorney who is familiar with the Vietnamese market and can provide really good advice. Yeah. Thì để trả lời câu hỏi là nếu một ứng viên ủng hộ việc siết chặt các quy định của EB5 thì luật sư khuyên gì cho các nhà đầu tư nên làm để bảo vệ lợi ích của mình, thì với tư cách là một luật sư thì Ahmed có đưa ra đó là EB5 là một công việc cần sự nỗ lực và kết hợp của các bên. Là từ phía khách hàng mình sẽ kể cái câu chuyện của mình cung cấp những cái hồ sơ của mình đang có trong tay, và agent giống như là Columbus và luật sư sẽ phải là người làm việc trên cái hồ sơ của mình để xem được rằng cái hồ sơ của mình và cái yêu cầu của Sở Di trú làm như thế nào để nó có thể matching được với nhau. Điều đó cần cái câu chuyện về kinh nghiệm, về cái sự sáng tạo và những cái suy nghĩ của những cái người mà có kinh nghiệm xử lý ở đây. Bởi vì sao ạ? Không thể là các
cái nền kinh tế hoặc là nó sẽ hoạt động cùng một cái công thức, cũng như các loại giấy tờ hồ sơ của các quốc gia thì nó giống nhau được. Vì vậy, ví dụ như Ahmed có đưa ra một cái ví dụ, đó là khi mà làm việc với các cái hồ sơ đến từ Việt Nam á, thì đầu tiên là phải cho Sở Di trú educate cái nhân viên của Sở Di trú biết được rằng là cái nền kinh tế ở Việt Nam hoạt động như thế nào. Ví dụ là nền kinh tế tiền mặt này, rồi cái giá trị của bất động sản có những cái yếu tố tại sao mà tăng trưởng rất là nhanh rồi là bất ngờ như vậy này, hoặc là có những cái yếu tố khác và những cái loại giấy tờ gì mà họ sẽ cung cấp được từ phía nhà đầu tư vân vân. Và sau đấy thì mới đưa ra được cái hồ sơ để chứng minh cái tiền đầu tư của nhà đầu tư vào dự án. Thì đó là cái câu chuyện đòi hỏi thực sự một cái tập thể của agent và và luật sư mà có đủ kinh nghiệm để giúp nhà đầu tư làm rõ cái câu chuyện của mình, làm chặt chẽ những cái evidence, những cái hồ sơ giấy tờ của mình để đảm bảo được cái sự thành công của hồ sơ đối với Sở Di trú. Thì đấy là lời khuyên dành cho nhà đầu tư ạ. Và I think it's the last question. Okay. No, it's just another comment. To me, is no matter what who will be selected, it's matter for me that Fed increase or decrease the interest. Yeah. Well, Maybe. good news for them Yeah. because the Fed is definitely decreasing. Yeah. I mean, I know because I bought my house last year when it was really expensive. And so we're all just seeing the rates come down a little bit. It's just normal. I think, we're going to see the rates come down for a couple of years. 4 or 5 years later, it's going to go back up, and then so on and so forth. So, Yeah. And then as the rates continue to decrease, it makes EB5 investment opportunities a little bit more profitable, which reduces risk and it increases investor security. In the macro sense, EB5AN, we do a really good job of securing that and obviously having collateral as the safeguard outside the project. But again, it's just good news all the way around, and we expect, potential decreases maybe in November or in February, but definitely sloping down. Yeah, and I mean that I think it's a good reflection because we decide to make the conversation on this topic because nowadays, like like the global economics and like investor in Vietnam can invest the stock in the US or Europe and things like that. Yes. So I mean, the more value of the green card or EB5 could bring direct to the investor, right? the world is getting smaller every day. Yeah. I mean, now, you could do things that you never could have thought years ago. And what better place to basically start any journey that you want from a business perspective, education perspective, family perspective than the US. I mean, you talk about an economy where every little town, every little state has economies of like whole countries around the world. So it's a really, really good time to take advantage of that. Yeah. And I like to say, like previously you mentioned, like you have a client where their son is looking to bring kind of their clean energy business to the United States. To put this in perspective, let's just say that that market is worth about $50 billion. If they get a half of 1%, that means their company makes $225 million a year. Yeah. That's just that scale that to put things in. And that's just one industry, one company having 0.5% of market share. So the opportunities are endless. And the United States remains at the forefront, of education, business, and commerce. Okay. Thì các bạn em nhận được một cái comment khá là thú vị, đó là đối với tôi ai đắc cử không quan trọng bằng việc Fed tăng hay giảm lãi suất. Thì nhân cái comment đấy thì bọn em có một cái phần trao đổi nho nhỏ về cái câu chuyện là ảnh hưởng của cái nền kinh tế. Bây giờ thực ra nó là nền kinh tế toàn cầu và mọi thứ nó mở, đúng không ạ? Các nhà đầu tư ở Việt Nam đầu tư chứng khoán ở Mỹ hay này nọ là một cái chuyện xảy ra rất là bình thường. Và Ahmed có nhắc đến là cái câu chuyện là hiện tại mình làm có những cái việc mình không tưởng tượng là mình cách đây mấy năm mà mình có thể làm. Thì đầu tiên là liên quan đến câu chuyện Fed tăng giảm lãi suất, thì cả hai bạn đều đưa ra nhận định đó là Fed sẽ giảm lãi suất
đợt tiếp theo cũng sẽ xu hướng là đi giảm, và bản thân Ahmed là người mới mua một cái căn nhà năm ngoái, thì cái việc này bạn theo dõi rất là sát sao bởi vì nó ảnh hưởng đến cái túi tiền của mình mà. Và như Patrick có nhắc đến là tầm khoảng tháng 11 và tháng 12 tới thì likely khá là chắc chắn là sẽ có một cái đợt giảm lãi suất nữa của Fed. Và đây cũng là cái điều mà bọn em rất là vui khi thấy các cái câu hỏi và những cái comment của các anh chị nhà đầu tư về cái topic, về cái câu chuyện ảnh hưởng cái nền kinh tế, bởi vì bây giờ thế giới kết nối với nhau rất là chặt chẽ. Vì thế nên là cái việc mà mình suy nghĩ những cái cơ hội, những cái tiềm năng khi mở rộng thị trường quốc tế không còn là cái điều mà viễn tưởng nữa, và bây giờ rất là nhiều nhà đầu tư đã thực hiện cái action này rồi. Và như mà Patrick có nhắc đến là những cái mảng mà công nghiệp sạch á, thì chỉ có là nửa phần trăm của thị phần trao đổi giữa hai quốc gia, nó đã là hơn 250 triệu đô rồi. Thì đấy là một cái thị trường rất là lớn, một cái tiềm năng cơ hội rất là lớn để cho các anh chị, nếu và bọn em lại càng thực sự là làm cái nghề này, và đến thời điểm này cảm giác là bọn em mang lại được nhiều giá trị hơn nữa cho nhà đầu tư. Không chỉ cái câu chuyện là mang lại thẻ xanh cho gia đình gửi con đi học xong hết chuyện, mà ở đây là ngày càng bọn em thấy được rằng mở rộng được cái tiềm năng, cái cơ hội kinh doanh cho các nhà đầu tư Việt trên cái thị trường quốc tế. Và nhà đầu tư Việt của mình thực sự anh chị tin là em thấy các anh chị rất là giỏi và rất là năng động. Khi qua bên đấy thì nhìn thấy rất nhiều cái cơ hội đầu tư và mở rộng cái việc kinh doanh của mình, và cộng với cái sự góp sức của các bạn thế hệ F2 khi học ở bên đó, có những cái sự đào tạo ở bên đó và có những cái trải nghiệm làm việc trong những cái tổ chức quốc tế ở bên đó, thì giống như là hổ mọc thêm cánh. Nên là em thấy đấy là một cái giá trị mà bọn em thực sự rất là hạnh phúc khi có thể mang lại cho nhà đầu tư EB5 của Việt Nam. Và em nghĩ rằng là đến đây thì thời lượng của cái chương trình livestream cũng đã kết thúc. Thì nếu các anh chị quý nhà đầu tư còn câu hỏi thì có thể liên hệ với Columbus để có thể đặt thêm câu hỏi, và bọn em hoàn toàn có thể set up các anh chị những cái buổi tư vấn 1-1, hoặc là gặp trực tiếp với luật sư di trú để mình có thể có những cái câu trả lời một cách chính xác và khách quan nhất. Rất là cảm ơn anh chị đã dành thời gian cho buổi livestream ngày hôm nay, và hy vọng các anh chị đã có rất là nhiều cái thông tin một cách có giá trị ạ. Thank you. I think that we are out of the questions, so I think it's a great information that we provide. So thanks too much for you guys that be here today and like speak, and hopefully that we deliver some good information. No, Annie, thank you so much. Again, you're now one of the best agencies in just Vietnam, for the entire world. Oh, Yeah, thank you for having us. okay. I think you give your clients such great information, and really, I think what sets Columbus apart is you guys try to educate the clients so that they can make a really good decision. So thank you for having us. Thank you. Thank you. Thank you. Dạ, xin chào các anh chị. Xin chào. Em cho em.